Okay. Okay. Um, we we stinted and see a lot in Anic Azure server. But now we saw it, and we not sure why it didn't generate. mày để vừa chạy một đống request đúng không? Um, I see you or someone run multiple request in Azure server now. Mm. If not you, maybe someone. Yeah, not me. But what happened just now? What did you all change? Just now the logs was not there. Yeah, we didn't not sure why. We didn't sure why they uh, they don't log in Azure server. Okay, we will check and investigate why. Let's discuss Hmm. uh, well. Um, the first thing regarding issue of uh, Jim. Sorry, it's my phone because last night I forgot to merge his request to master. I just merged the request. Sorry, it failed. But I see Pala it failed. Là cái lúc em vừa nhìn thấy là của anh. Test fail thôi. That failed. Mình try. Anh bảo nó cái vụ mà 6 giây ấy, nên là nó ít quá nên là thi thoảng cái CI/CD bị fail. Rồi. Anh bảo. Robert just told me that because we had limited 6 seconds for each API, so sometimes Pala it fail. Too short. It's too short time. But no choice is the requirement. Ok, cái đấy thì bọn tao chạy lại một vài lần để cho nó phát này. Yeah. So we have run multiple time. It can make a file fast and it's deploy successful in the server. Okay. So after let it go in deploys in UVT GS and Azure, you can test as purchase version 1.1 again. Okay. Yeah. And I saw an issue of activate the account. It relate fail conversion that time. I will app behavior. Sorry, app behavior API version 1.1. I will check and fix it. Okay, so app behavior still got issue. Yeah, I saw an issue in the lab related the time conversion. Okay. Robot chú có làm cái gì nhỉ? Bây giờ chú làm gì nếu không anh em tìm hiểu? Đang hay thì bây giờ bảo là nếu mà cái việc mà nó không tốt quá thì bảo là em sẽ tìm hiểu để đẩy cái auto test chơi lên cả product của anh. Product à?
Không, thì vậy chú cứ để đi, để feedback chú xin thôi. Thế thì cũng có thể đó là thằng robot nó xong hai cái ECU 445 rồi, hôm nay nó sẽ tìm cách để, để đẩy nốt cái auto test lên prod rồi. Trên cái production brand này. So today Jim will focus fishing bug and Robert yesterday Robert has done 44 and 45 issues, so he will continue um, find way to Integrate auto test. integrate AutoTest in product branch. I have some, yeah, and regarding brand API version one dot, sorry, version 2, I have some question. Okay. Wait. Nó có được cái link ấy đâu nhỉ? Cái link mà anh gửi chỗ đây chú có hỏi về cái này không? Chú có hỏi chứ. Hỏi gì? Thế thì ok, tôi làm thế anh hỏi thế, ví dụ bảo với bây giờ mấy cái men ghép thì bọn ta sẽ vẫn include cái request body vào đấy à? Bởi vì kiểu Đâu nhỉ? cái request thì nó chỉ lấy cái path variable ở trên Can you see my screen? Yep. Okay, for I have the first question. For some method get, currently we have we using post method for on most API. So if we use, for example, if we use get method for get customer or get customer can can calculate attribute. We use only CIM ID parameter in path, but we for other for the rest of parameter we still use in request body, right? Yep. Đúng rồi. thế thì tại sao lại dùng ghép? Sao không dùng? Correct, because the request body will be quite a lot of parameters, so Yep. I think you should be still in request body. But you can plan, so things like signature brand, do it in the headers or in the parameters or in the body. Yeah, I think you can design this because it's version 2. Yeah. Chưa hỏi Xong phải chấm đưa quan điểm thôi, tôi nghĩ là không phù hợp, không được hay lắm. Đang hỏi về cái post thì mình không đổ đúng không? So for almost API version 2, we still keep current logic in service layer, right? Yes. If not, what do you suggest? Because the main logic should still be there. It's just that how we structure them. So if you want to redesign to make it to be the object
to query also can, but you need to list down lah what are the changes needed because it will be a big change, right? Yeah, cho nên mất thời gian đấy. Chúng là tại sao nói đấy? Thôi hỏi thì nó ok thì mình cứ làm theo. Đấy, tôi được hầu hết là được thế thôi. Thế hỏi tên những cái API thì mới sao? Có cái list chưa? Đây là ok, thì mình sẽ sửa những cái thứ này mình um, for example, we can define new get method for get customer like this. Yep, Yeah. correct. So if it's a post, then it's new, right? Create, right? Yeah. So we will use new parameter like this, Okay. and we still use other parameter in request body, right? Yep. Không chắc là Because CRM ID is the main idea. The rest is just the supporting data. có cái chat này Ok. đâu nhỉ? Vào đây vào lại. Tôi cứ nói vẫn đang nói là Đâu nhỉ? Quên. xong Đưa lại ha. Đâu? cái lâu này này vẫn nói cái cái link vừa nãy mình để đâu nhỉ? link gì? Cái API này. Okay. Không phải cái vừa nãy mình cái lâu mất bé mất đi rồi. Giờ Skype À. Scaping người chúa. đây cái về HTTP anh vừa nói Đâu? đây. Không phải. Đấy. Đây format không phải. Cái version 2 anh vừa xóa rồi. Control Shift T. Okay. So, cái thứ hai. Em muốn hỏi gì nữa? Anh hỏi cái missing ấy. Anh vừa gửi chú đúng không? Anh gửi trong lợi. Đây. Mình close. Chậm quá. And the second question, I see there are some new API and some enhanced API. Yep. So for new API, can you give me more detailed information? Okay. Okay, this one I will need to discuss with the e-commerce team also. Yeah. I see we have 1, 2, 3, 4 for new API. Login, check mobile. 5 API, right? Login, get the redemption catalog, send OTP, verify OTP, and subscription. And 3 enhancement API. We need we need to get more information for this API. Okay. So For send OTP and verify OTP, we have a Java code, but it's for other applications. So I think you can reference to it.
because initially they want to use that, but I'm thinking to integrate into NX, so everything's in NX is easier. For send OTP and verify OTP, we have a separate application doing this already. So the Lazada, if you see a Lazada membership API, this is what we have in CRM already. So you can refer to that if you need to see how we did the SMS OTP. So you just need to recreate the service in NX. Okay. Okay. For the authentication, you understand the idea of the OAuth, the token. So I think NX needs to have a separate uh, authorization server to handle the access token. Okay. Okay, so I'm thinking to restrict the scope. So the access token in country now is very generic. If you see, we pass in client what's that? Client secret and client ID. Then we get the token. Then we can use the token to request anything. Yeah. Yeah. So I think we can enhance this to include additional scope, maybe by brand and country. So if this client ID is secret, has the permission, then we allow. Anh hỏi xem thế là tức là sẽ phải authent để rồi mới sử dụng được tất cả những API khác, hay là có những API cần authent, có những cái Anh nghĩ có một số cần authent, một số không. thì đấy anh cứ hỏi. So we have to use access token for own API or some API. All. I mean, some API for some API we can yeah. Sorry again. All API need access token, right? Yeah. Okay. Nó không cái kiểu cần chi là cái kiểu như là một cái kiểu tham chiếu nhỉ, lookup API nhỉ. Thì đối với những cái lookup API thì mình không cần cái access token. Anh làm cái app kiểu social network như thế mà. Anh hỏi thêm cái là thế nếu mà dùng cái này thì sẽ bỏ cái phần check authent ở trong từng API đi. Không, cái này là cái mới mà, không liên quan. Nhưng mà check cái này thì cần phải cái check authent. Không, cái này cho cái khác mà version 2, cái này version 2. Cho những API nào, không phải cho những API hiện tại. Oh wait, if I was confused. If we use access token for own API, so what about current authentication logic of API? Yeah. So for version 2, we can change. So we can remove because currently we hard code to select from Yeah. employee where the user is real-time API, right? It's hard coded. So that is not good. So we can remove that for version 2. But do not change version 1 and 1.1. Yeah, So version 1 and we 1.1 will still remain the same. yeah, I see. 2. So yeah, so for own API of version 2, we will change logic of authenticate. Yep. All right. So you guys can check because I'm not sure if there's any there might be some Spring Boot libraries Spring security to tap on. Yeah.
Okay, we will discuss more and give you detail. Okay, so Our sorry, solution. Yeah. sorry. On top of this authentication, also remember the part I was asking you guys about the IP restriction. IP because now production we open, right? Yeah. So yep. So help me add on to research on how to how can we enhance to block by IP or allow Okay. by IP. Mm, Yeah. Okay, sure. yep. Okay. Thank you. Okay, thank you. Bye. Bye bye. là thôi, đơn giản mà. Sao đơn giản? Bây giờ mình cần phải xem là mình phải làm cái gì. Đầu tiên mình chưa làm vội. Mình xem mình cần phải làm gì và mình đưa cho nó estimate đã. Rồi đã phải làm, đã làm luôn rồi. Nó bảo mấy cái file cái code Java nó có sẵn để refer đâu có code để reference nó đối bảo với có cái mấy em thì logic nó như nhau mà, nó gọi là offend thì ở đâu nhận đâu. Một đây nó quan trọng là chắc là lấy từ bảng customer thôi. Customer nó có hết mấy cái này. Member. Member. Authent thì member thì mình sẽ authent member chứ authent customer. Member nó có đủ hết những cái này không? Authent member. Từ. Bây giờ nó vừa nói có một cái câu đoạn sau ấy là nó bảo là nó muốn check cái gì mà nhiều cái IP nhỉ. Nó đang bị vào lắp ấy. Mình xếp lại rồi mà không thấy nhỉ. Đây này, nó theo cái mobile này, email này, HTML này. Member không biết có đủ hết những cái trường này không? Email này, HTML là hình như nó là cái phone number ấy. Đúng rồi. Phone với email này. Nếu member đủ thì ok. Cái mình biến thằng này thành user trong cái gì nhỉ? Cái vứt ra cục yêu cầu vứt có mỗi mấy dòng này thôi. Em vào gửi lại. Có yêu cầu vứt ra mỗi một cái mấy dòng này. Check mobile. Không, bây giờ mà từ cái này sẽ từ từ làm, bây giờ đưa ra estimate đã. Còn cái gì nhỉ? Còn cái feedback đã. Nó vừa bảo chụp feedback đấy. Anh check xem có active liên quan đến thang của chúng tôi toàn version 1.1 liên quan đến tiếp theo. Em nghĩ là Có bát rồi, còn check bên kia bát. Cũng thế rồi. Có cái gì? SQL nó có hàm code này, em nghĩ nó đang bị chết ở cái convert này, cái date để ở trong này. Một là cái date trong này có vấn đề. Cái gì đây? Sao Nó lỗi đêm này? Đâu, fail không mà. Assertion 92 kìa. Ấy lại thôi, tuần cho cái time out kìa, lúc ấy nó gọi cho cái time out ấy lại đi. Chơi. Bây giờ nhỉ? Hôm tí này phải ngồi họp để transfer cho thằng kia cái để nó phỏng vấn dự án kia. Cái thằng hôm trước phỏng vấn. Tên là gì? Thằng Trinh Vũ phỏng vấn để chiều mấy giờ? Hikari này. Còn Hikari không, thằng Hikari lại không đủ trình một phát. Alo. Dạ vâng. Ok bạn. Ok. Cái bạn mới chiều đến đây à? Chị Vũ. Không, nó ở nhà nó gì? Nó liên quan gì mới nó tìm khác mà không liên quan. Chính khác là không làm đấy. Cũng làm ở đây nhưng mà nói chung nó làm độc lập, mình chỉ support đoạn giai đoạn đầu. Nó sẽ contact, 2 thằng sẽ contact độc lập, 4 thằng đấy sẽ contact độc lập. Có tìm được người không?
Tìm hai thằng leader. Thì kiểu gì mình nhắc hai thằng leader vào. Em bạn bè biết được ít lắm anh ạ. Đó luôn với ông pressure nhưng hôm nay vào thì phải chết chắc. Chết sao? Chết chắc. Một leader thôi, à cùng lắm một fresher thôi. Anh Trung Toàn fresher. Anh có biết gì đâu. anh Trung ke tất. Ngày xưa anh còn ngồi code còn check cái thứ, bây giờ ngồi cái đầu này. Cách Từ từ. Thế chú Jim, chú robot xem cái. Nếu mà mình làm mỗi những cái API này thì chú nghĩ estimate bao lâu? logic còn chưa biết Đâu, logic giữ nguyên mà. cái Chỉ này thêm- á. Cái này thì đơn giản, cái này thì cứ thôi cho bốc thuốc một ngày 2 cái. Một ngày 2 cái. Tại sao cần gì đến ngày 2 cái? Ví dụ như là những cái post thì cần quá gì sửa đâu. Đúng. Cái post thì không sửa, chỉ sửa một controller thôi. Nhưng mình sẽ phải sửa bên trong ở một cái hàm chung để mà authent ấy. Custom Nó đặt tên chung nó để thành cái coding convention thôi. cái gì authent cái gì? Anh bảo cái Mình bỏ cái authent của cái đấy. Thì nói chung là làm hết mấy cái đấy, test tủng như anh cứ làm như code xong là xong. Anh lại thích điều vết xa đổ của Jim. bê sang. Ngày 2 cái tức là làm đăng luôn đấy, test xong quên code xong rồi test rồi đẩy lên. Ngày 3 cái. Ngày 3 cái. Những cái nào mà nó giữ nguyên logic này, mấy cái post kìa. Post thì giữ nguyên logic mà. Cũng chưa chắc giữ nguyên đâu, ví dụ cái post này xong rồi vứt cái này vào. Có CRM ID. Đấy, cái này đâu, cái này vào thì em cũng chưa gặp cái trường hợp post nào này nên cũng chưa biết là cái chỗ này sẽ phải thêm một cái tham số là path variable là cái này. Đúng rồi. Xong rồi phẩy request. Được, cái đấy thêm rồi. Chắc là như thế. Được. Đấy. Thì đấy thì cũng sẽ sửa lại một chút logic bên trong nữa. Đâu, sẽ sửa lại logic bên trong thì đâu, sửa bên trong sửa. Anh sửa trong service nữa chứ. Service mình cần gì phải sửa? Có chứ. Bây giờ cái thằng bình thường cái thằng này nó đang vào. Đúng rồi, thằng này hồi trước nó đang ở trong request này. Thì sửa có một tí. Đấy. Thì cũng lỡ bắt anh. Ôi, cũng phải test lại. Ok, như cái đống này anh sẽ đưa cho. Nói chung cứ một ngày 3 cái. Một ngày 3 cái nhá. Một ngày 3 cái, còn mấy API mới kia là mỗi ngày một cái. Đúng không? Quý đã biết logic luôn rồi. Chưa biết logic mình cứ cho mỗi ngày một cái. Phục thuốc thì bông nhầm là chết đấy. Check cái bug của Karen xem. Mười 11 giờ là ngồi ở đâu nhỉ? Bên nốt anh ạ. Này ạ. Bên nốt này vào trong này. Anh đợi. Cô này. Cô có meet ấy. Em gửi lên cho anh ạ. Thì để hai anh em trao đổi nó kỹ hơn. Ok. Không phỏng vấn nữa đâu nhá. Thế còn hai đồng chí meet ra vào có cần phỏng vấn nữa không? Hai đồng chí meet ra vào có cần phỏng vấn nữa không? Có, nhưng mà sẽ phỏng vấn sau. Okay. Có cái thiết bị nào mà có cái kiểu như là nào mà nó cắm vào đây mà ra được cái wifi làm trực tiếp mạng đó. Cái dây mạng là dây khác mà. Không, có một cái đầu mạng nhưng mà cái đầu còn lại cắm luôn. Yeah. Có cái cổng chuyển ấy. Cổng chuyển đấy anh lại phải mua thêm. Anh đi hỏi tại sao anh lại phải mua thêm. Thế nào? Đây này, cổng chuyển mạng A sang bên B đây này. Hình hài như thế này. Đây. Mua đấy mà. Đúng chưa? Cổng chuyển này 17 đô ấy. Đây là Amazon Singapore. Không biết bọn Amazon ở Singapore có đọc lại được bọn Shopee không?
đổi cho Amazon vừa đắt mà đây Hanoi Computer bán với giá 199.000 số. Còn loại tốt này 99.000 này, loại tàu 99.000 màu trắng tinh khô, nhưng mà kẻ nó lằng nhằng. Tôi cảm ơn đây.
Em ngồi đây Xuân Quỳnh. Xuân Quỳnh ở đâu? Xuân Quỳnh à? Xuân Quỳnh Hôm nay vào bài sóng. Sóng à? Sao? Hôm nay thì Sóng là Lưu Quang Vũ mà. Tức là Xuân Quỳnh là vợ. vợ. Hôm nay vào bài sóng của Xuân Quỳnh ấy là sóng bắt đầu từ gió bắt đầu từ đâu? Ờ,